tắt được cái hả? Điều khiển. Rồi mở lớn lớn lên đi em. Rồi ok, đây. Bên kia có không? Rồi ok đây. Tắt luôn rồi. Toilet. Nhưng mà nó rối nhau. Hết đi luôn. Ủa nó là cái lỗi vậy đó, là cái đèn ủa ra. Thích kiểu nào thì làm có. Nó tập sửa lại vậy đó, mày thích mày làm không làm nó rồi mày làm thì luôn đủ ra. Nhưng mà nó sẽ để gắn lên ô hay là giờ luôn. Ý là luôn hay là Độ em tắt rồi. Tắt rồi, tắt rồi. Đây. mở nhạc lớn quá nhảy nhỏ đi. Muốn làm thì làm, không làm thì không. Nghe cái nỗi biết lại. Mình lấy keo ra. Rồi tắt rồi đi xuống em. Vô nó rút dây vào đây rồi ta điều khiển á. Vậy nó đang nằm trên đây nè, nó rút dây lên trên rồi dây cái cục sai tay thôi, cái mắt nằm cái đó là
thì kém 20 rồi. Kiểm tra hết luôn rồi chứ. Để anh ra kia kiểm tra nha. Rồi ok, đây nha. Rồi được, ok tắt rồi em. Để anh lượng vòng rồi đó.